giữa chúng ta sẽ thành phong thế. Trưởng đàn thân nhất lũ nhóc len bên giống qua đèn cần tất lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ chỉ cần gật đầu anh luôn luôn cho phải lễ ba con lối sớm hầu bao em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê vậy nào người ơi ga gáy dậy đi nè dậy ăn cái gì cho nó rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các tham gia mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ra được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình muốn em là má của con anh là sau này muốn em là con của tía má anh lâu dài nhất bãi thiên đình nhì bãi cao đường phù thề giao mãi đêm nay ta say ta mãi thắng hai qua ngàn vạn anh giờ đây đã đến lúc rồi chúng ta chung một nhà thôi nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em không một câu dối gian muốn em là má của con anh là sau này muốn em là con của tía má anh lâu dài nhất bãi thiên đình nhì bãi cao đường cụ thể giao bãi đêm nay ta say ta
rồi xong có cô em hát nghe đậm tình, miền Tây sông nước chốn hữu tình anh đừng làm thương. Anh trai Thành Đô anh có thương thiệt không, đừng có dài dòng cho em đầy lòng ngóng chờ mong. Em nơi miền quê có tấm lòng son sắc thật thà, đừng đem dối trá em thương quá rồi lại đi xa. Sao cứ dài dòng mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng, anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Hai cậu cũng ly luôn ạ. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì đâu. Dạ vô luôn hai cậu ơi. Chú mà gì
Rồi mời tiếp luôn. Đúng rồi. Rồi mời hai anh cũng ly cái luôn hai anh ơi. Rồi cầm. Rồi mời mời cậu Út luôn, cậu Út luôn. Cùng ly luôn hai cậu ơi, cùng ly cái hai cậu ơi. Vô luôn. Nãy giờ ai quay cơm ly luôn. Ai cậu. Rồi bưng cái khay lên nha chú rể. Cúi đầu cảm ơn nha chú rể. Rồi bưng ra đây luôn em. Bưng ra đây, bưng ra đây. Rồi mời người kế tiếp ạ. Mời người kế tiếp. Mời chị luôn, chị dùng ly rượu với em luôn. Tặng quà tặng nhang để phá sổ á. Đây là thời gian đã cháu trường đã làm lễ đã xong. Xin kính mời ông bà cô bác và đồng bào hai bên và bạn bè của cháu trường ở lại dùng tiệc rượu để cầu chúc cho cháu trường được trăm năm hạnh phúc. Bưng cái khay lên. Em cúi đầu cái đi, cúi đầu cảm ơn ơi. Rồi bưng vô trong luôn. Giờ làm lễ của cháu trường đã xong. Tiếp theo là lễ cha mẹ thì giáo trường lại sát cho trong bàn ông bà con hai sát đi. Rồi con làm lễ cha mẹ.
có cụ Vinh được làm mẹ. Đất trời đang đến, anh đưa em đi về nơi bến tình duyên. Xuân đến bao ước nguyện tình duyên trao em xuân này. Kỳ lạ xuân quê hương đất trời xuân đầy nắng ấm, hoa cúc tươi khoe màu mai vàng lộc biết nghi tươi. Bao trẻ thơ vui cười người người đón xuân rộn ràng. Mình có mối tình hẹn ước từ lâu, rước dâu về làng hai hàng cô bác họ riêng. Vẫy tay em chào mỉm cười chúc phúc muôn nhà. Thêm mùa xuân này đủ đầy hạnh phúc nhà ai, xuôi gia hai nhà trang hòa ru mới mừng xuân. Cất dây tơ hồng sẽ tình kết nghĩa thông gian. Cho đôi uyên ương xuân này đi giao hạnh phúc, duyên chúc mai đa dạng bên tà áo cưới đầu xuân. Ta đón xuân năm này ta chúc đây xuân tơ hồng. Đất trời đang đến, anh đưa em đi về nơi bến tình duyên. Xuân đến bao ước nguyện tình duyên trao em xuân này. Kỳ lạ xuân quê hương đất trời xuân đầy nắng ấm, hoa cúc tươi khoe màu mai vàng lộc biết nghi tươi. Bao trẻ thơ vui cười người người đón xuân rộn ràng. Mình có mối tình hẹn ước từ lâu, rước dâu về làng hai hàng cô bác họ riêng. Vẫy tay em chào mỉm cười chúc phúc muôn nhà. Thêm mùa xuân này đủ đầy hạnh phúc nhà ai, xuôi gia hai nhà trang hòa ru mới mừng xuân. Cất dây tơ hồng sẽ tình kết nghĩa thông gian. Cho đôi uyên ương xuân này đi giao hạnh phúc, duyên chúc mai đa dạng bên tà áo cưới đầu xuân. Ta đón xuân năm này ta chúc đây xuân tơ hồng. Ta đón xuân năm này ta chúc đây xuân tơ hồng. Thank you.
họ hàng hai bên chúc phúc cho ta rầm ràng. Chặt cha đánh đa đàn nhất gai quê, em quê các con nhà hiền tục đông trăng mực mà thước tha thiệt tha. Chặt cha đèn dắt tay em cho em đi về làm dâu, một lòng bên nhau sống bên em dài lâu. Chặt cha đàn đa hứa với mình anh sẽ luôn chung tình, xin lễ cao chầu anh sẽ bên em bằng đầu. Xin lễ cao chầu anh sẽ bên em bằng kết duyên vợ chồng thế gian đầy tràn ngàn lời dèm
đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Con dâu em đã biết thêm đứa con thật ngoan hiền, hai
bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mấy lần, hồng cưới em thì cưới ai? Sương gió mây ngần, phong ba bụi trần, tương lai nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Nhờ nhà vợ anh ơi. Em đây nết na ngoan hiền, tuổi xuân trao trọn cho anh, cho nè. Thương anh chất phát thật thà, cầu che kia mời anh bước qua, ta sẽ chung một nhà. Đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giao bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Thời khắc đôi ta sanh duyên giờ chồng, hứa trăm năm ta nghe nặng tình sâu. Mình đứng bên nhau sanh đôi trai tài gái sắc, có ai sanh bằng. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi, trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giao bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Xanh dài cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên. Đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son. Mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời. Thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn đóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp. Đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm, thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm, thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên. Đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son. Mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời. Thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô
kia, mau tới đây mà xem. Mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kia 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 kia, xôn xao niềm vui. Ngày em về thưa với mẹ cha, cho anh rước em về nhà. Vòng tay xi men hột xoàn, đám cưới linh đình hết ga. Anh về anh bán luôn ruộng sâu, cất cánh trên nơi làm dâu. Chẳng ngày chuyện anh làm đâu, cho em cuộc sống sang giàu. Ngày du quy, mình uống càng ly. Chờ đêm nay ta đắm say ly kỳ. Một, hai, ba, vô, đàn trai hết ly nha. Một, hai, ba, vô, đàn gái không thua xa. Mình cưới nhau đi, giờ cưới luôn. Sao hai đứa chung đường mang lễ cao trầu, anh đón em về mà làm dâu, nên nghĩa phu thề tình quê đầm sâu thắm tươi, cho trọn cuộc đời mang nóng vợ chồng em ơi. Thì em thấy không, đây đồng quê nơi chốn yên bình, sông nước hữu tình thương lắm ơi à miền Tây. Bên lũy tre xanh xanh, hàng cao ngà nghiêng bóng xe, ước mơ dài kề hai đứa mình đẹp tình duyên quê. Ta đưa nhau về đây du lại điều hồ quê hương, có em đẹp như bức tranh quê cho đời càng thêm mến thương. Bao nhiêu năm mình đi qua, bao nhiêu buồn vui hay khốn khó, những kỷ niệm mà ta có cho tình mình đậm đà khéo son. Em theo anh về đây cho trọn cuộc đời bên nhau, nhớ khi ngỡ mơ ước xa xăm, câu hò hẹn ta ước cao. Dẫu cho ngày mai có ra sao, con tim này anh xin hứa mãi, yêu chỉ một mình em thôi, nguyện yêu đến hết cả cuộc đời. Không, đây đồng quê nơi chốn yên bình, sông nước hữu tình thương lắm ơi à miền Tây. Bên lũy tre xanh xanh, hàng cao ngà nghiêng bóng. Rồi, nhìn máy con luôn nè, cười luôn nè ba ơi, nhìn máy luôn nè, cười luôn nè, rồi. Dạ rồi, hai bà cùng đi lại giúp con nha. Rồi, vô ghế phanh tay lại nha.
rồi cán này chưa rồi cũng lại rồi nhìn máy con này, nhìn máy luôn rồi cười luôn nè, rồi uống luôn à. Rồi nhìn máy luôn rồi bà ơi, nhìn máy luôn không rồi. Rồi rồi nhận ngủ luôn à. Rồi nhìn máy luôn rồi cầm đi ngủ rồi nhìn máy đây nè, rồi nhìn máy luôn nè, rồi không ơi nhìn máy luôn nè, rồi cười luôn nè, cười nè cô dâu ơi, nhìn luôn rồi cười luôn nè, hai ba rồi cũng luôn nè, rồi không cũng đi lại, rồi hai khoanh tay lại cô dâu, khoanh tay lại chưa rồi. Rồi cũng lại rồi nhìn máy luôn rồi diễn được lên rồi. Trầu miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khan khiết sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son lối duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đang bình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khan khít sẽ kết dây tơ hồng đôi bên gia đình của nhà trai biết nhà sau này sẽ đi con gì tuyệt vời bằng anh, nhưng mình nói không chuyện.
tay tình nồng bên nhau nên duyên vợ chồng năm sau sinh con đầu lòng rồi em coi anh tính như vậy được không được em không? Ơi anh nói cho em nghe bao nhiêu cô trong xóm hay lăm le qua khôi đồng nội người đẹp cù lao thả môi thả tính nhưng mà ai ai đâu khe tình cảm của anh là duy nhất chỉ một lòng một dạ yêu em mãi về sau sông cỏ cạn hay sỏi đã có mòn như đất trời làm chứng anh chẳng nuốt lời đâu trai miền tây hiền lành và chất phái thiệt tà dễ mến lắm em ơi chỉ cần em đưa tay gật đầu và đồng ý máu đỏ rượu cay ta xây đến trọn đời sầm sinh thông tin thường tình em nghe lòng mình cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui có em về đây sớm thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh xung quanh ai cũng tươi cười ai cũng ham mà ai cũng khoai nhậu tới sáng xong mình đi tăng hai em theo anh làm dâu em đi theo anh làm dâu nha em theo anh làm dâu vậy em khó đi theo anh làm dâu không em theo anh làm dâu vậy em đi theo anh làm dâu nha em theo anh làm dâu vậy em khó đi theo anh làm dâu không yeah. Anh ở nơi thành đô còn em miền quê xa xăm thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm sống trong giàu sang em quên đời bao gian khó chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình bằng lòng em đưa anh đi về với quê
son sắc mặn nồng, mong ta chung sống đến đầu bạc răng long, hạnh phúc mênh mông chung tâm thiệp hồng, thanh xuân chỉ có mình em mà thôi. Tô má em hồng ngày phú quý bên gia đình, một chiếc nhân sinh chứng minh cho đôi mình, tròn đời tròn kiếp bên nhau ngàn năm,
đẹp tình đẹp nghĩa bước lên thần đường. Mình bên nhau ta cùng hứa đến già, lễ có chồng kết duyên tình thâm gia, diều hồng giao bối môi kề môi hẹn thề rằng đôi ta sẽ về chung một nhà, cầm tay nhau ta đi hết cuộc đời, bên muôn đời cùng ngắm sao trên trời là ho khoan đây điều hát anh mời. Nhân sinh chứng minh cho đôi mình trọn đời trọn kiếp bên nhau ngàn năm. Hôm nay là ngày 19 tháng 11 năm Quý Mão, mà cậu đưa về 6 và 6 cưới một cô dâu, đây bước dâu về tới đời để cho hai cháu cô dâu chú rể làm lễ ông bà quá cố. Cô kẹo hả? Rồi. Tên là nhà trai được cô dâu hiền, bên nhà gái được chú rể quý, vậy hai bên từ đây đi sang nhau gắn bó thương nhau và nâng đỡ cho hai con dùng bữa tiệc rượu để chúc mừng con cháu với trăm năm hạnh phúc. Rồi em chui cũng đi lại luôn à. Rồi đây rồi, rồi chưa, luôn. Chưa rồi nhìn máy luôn nè, vô rẻ vô rẻ. Rồi giờ thanh tay luôn nè, rồi cười nè. Rồi. Rồi cầm hai ly rồi nhìn máy luôn nè. Rồi. Rồi uống luôn. Dâu ơi, dâu ơi, dâu ơi. Mời tiếp luôn. Rồi mời tiếp luôn. Rồi hai bà hai cầm ly nhìn máy con luôn bà ơi. Rồi bà bên đây nhìn luôn con luôn rồi. Cười luôn nè. 2 3 2 3 rồi. Con luôn rồi chưa dâu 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 nhìn lại ly đúng không rồi nhìn lại ly luôn bà nhìn máy con luôn bơi rồi cười luôn nè dâu ơi nhìn đây luôn rồi dâu đúng rồi rồi cho chàng hóa ta đi ạ. Tiếng
thống sắp sinh trong làng mình, đàn trai rước dâu đi về dinh, đôi bên gia đình này vui thật vui, cùng nâng chén ta không say không về đây con xuôi với bà xuôi, cùng xe ta duyên cho lứa đôi, chúng nó kết nhau rồi yêu thương đậm sâu thì mình lọt cưới thôi. Ta bên nhau đến trọn đời, bạc đầu nắng mưa không rời xa, cành muối dưa cay là giàu sang cũng không đói về. Nên nói em nghe về ngày mai, giờ chồng tình nghĩa luôn có nhau. Tôi nấu ruột bầu em chàng anh húp gật đầu khen ngon. Hôm nay trong làng ta có gì mà hay, vui vui quá ta thì phòng đưa đón cái đống lúa là kết quả đầy nhà. Nói rồi chỉ cần anh thích là cưới liền, mầm kiều đưa đón đang rước em về kết tình phu thê. Tiếng trống sắp sinh trong làng mình, đàn trai rước nhau đi về dinh, đôi bên gia đình này vui thật vui, cùng nâng chén ta cũng say không về đây con xuôi với bà xuôi, cùng xe ta duyên cho lứa đôi, chúng nó kết nhau rồi yêu thương đậm sâu thì mình lo cưới thôi. Bên nhau đến trọn đời, bạc đầu nắng mưa không rời xa, cành muối dưa cay là giàu sang cũng không đổi dời. Nên nói em nghe về ngày mai, vợ chồng tình nghĩa luôn có nhau, rồi tôm nấu ruột bầu em chàng anh húp gật đầu khen ngon. Vợ chồng tình nghĩa đang biển sâu, đồng cam cùng khổ lúc nào cũng có nhau. Một túp liều tranh có hai quả tim vàng, một căn nhà nhỏ nhưng yêu thương ngút ngàn. Bao lâu rồi chưa xây đắm một ai, bắt gặp ánh mắt làm tim này ngay dại. Đừng trong trời nổ vì người tuyệt vời nhất đang đứng ở đây là em chứ là ai. Anh giăng lưới thì em sẽ cắm câu, anh bắt con tôm em sẽ là mồi nhậu. Vợ chồng ta quyết chiến cả biển sâu, đồng lòng tan cạn hết ngày mưa nắng hạn. Bỏ tay con nàng là ta có tất cả, có người ở đây ta bất cả giang sơn. Đâu còn những ngày lang bạc và hội hạ, ta chỉ cần nụ cười ấy chẳng cần gì có sáng hơn. Hỡi gia đình ta bây giờ làm xuôi gia một nhà, có bà có má cùng người ăn xóm mê gà giàu la. Nên em đừng lo, ngoài đồng giờ anh đang cấm câu, để cho bác cơm chiều có nồi canh chua là hết cơm liền. La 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 la. Của chú rể Nhật Trường, sánh viên cùng cô dâu Trúc Phương. Và lời nói đầu tiên thì cho phép MC Lan Anh sẽ được mạng phép khai mặt cho đại diện chủ hôn họ nhà trai, đồng hành cùng ekip thực hiện chương trình âm thanh ánh sáng Quang Trầu, dịch vụ tổ chức sự kiện tiệc cưới mỹ duyên. Xin gửi đến toàn thể quý vị lời mến chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhất. Vâng, và kính thưa quý vị thân mến, có thể nói trong cuộc sống này, từ ngàn xưa cho đến hiện tại và mãi tận ngàn sau, thì tình yêu luôn là đề tài muôn thở có nhiều diễn tiến đầy cảm xúc. Và tình yêu cũng luôn là một món quà vô cùng quý giá mà tạo hóa đã ban tặng cho mỗi con người chúng ta. Yêu và được yêu có lẽ là niềm vui và niềm hạnh phúc to lớn nhất trong cuộc đời của mỗi con người. Gặp nhau là duyên, quen biết, yêu thương nhau là nợ, và duyên nợ đã thắt chặt sợi dây tơ hồng kết nối cho hai trái tim yêu của đôi bạn Nhật Trường và Trúc Phương cùng hòa chung một nhịp đập. Và sau một khoảng thời gian rất dài đi quen biết và tìm hiểu, được ngày lành tháng tốt cũng như là được sự đồng ý nhất trí chúc phúc từ hai bên gia đình, thì ngày hôm nay tại thư gia họ nhà trai long trọng tổ chức một buổi lễ tân hôn. Và không làm mất thời gian của toàn thể quý vị thêm nữa, xin mời quý vị quan khách cùng hướng mắt về sân khấu để chào đón đôi nguyên ương đẹp nhất, hạnh phúc nhất của chúng ta ngày hôm nay, đó là chú rể Nhật Trường và cô dâu Trúc Phương, tay trong tay tiến về lễ đài hạnh phúc. Và kính thưa quý vị thân mến,
hiện diện bên trên sân khấu là cô dâu và chú rể, là cặp đôi uyên ương đẹp nhất, hạnh phúc nhất của chúng ta ngày hôm nay. Một đôi mà ông Tơ và Nguyệt đã xin sợi chỉ hồng cho cô dâu và chú rể nên vợ nên chồng. Và để có một buổi lễ thành công và trọn vẹn như ngày hôm nay thì không thể không kể đến công ơn sinh thành và dưỡng dục của những bậc làm cha làm mẹ. Và ngay giờ phút này đây, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu ông Lương Văn Thuận và bà Trần Thị Tuyết, là thân sinh và phụ mẫu của chú rể, sẽ tiến về sân lễ vinh dự là đại diện chủ hôn họ nhà trai. Một cảm ơn tay thân nồng nhiệt hơn nữa. Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Văn Quang và bà Nguyễn Thị Bé Năm, là cậu ba và phụ mẫu của cô dâu, sẽ tiến về sân lễ vinh dự là đại diện chủ hôn họ nhà gái. Một cảm ơn tay thân nồng nhiệt hơn nữa đâu không ạ. Ở ngay giờ phút này, ngoài sự hiện diện của cô dâu và chú rể thì bên cạnh đó còn có sự xuất hiện rất vinh dự của đại diện chủ hôn hai họ. Và ngày hôm nay là ngày lành tháng tốt nhằm vào ngày 18-19 tháng 11 năm Quý Mão, được sự đồng ý nhất trí và chúc phúc từ hai bên gia đình. Gia đình Tư Gia họ nhà trai đến từ xã An Cư, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang rất vui và rất vinh dự được chào đón họ nhà gái đến từ thị xã Cái Lầy, tỉnh Tiền Giang. Và bên cạnh đó có sự xuất hiện của rất đông toàn thể quý vị trong buổi tiệc ngày hôm nay thì đó là không những là một niềm vui mà còn là niềm vinh dự vô cùng to lớn đối với gia đình chủ hôn hai họ. Và hiện diện bên trên sân khấu là một đại gia đình hạnh phúc, và chúng tôi không biết nói gì hơn xin gửi đến toàn thể quý vị qua một lời chào để thay cho lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất đến toàn thể quý vị, cũng như trong suốt buổi tiệc tiếp đón cũng như tiếp đãi sẽ không tránh khỏi những điều sơ sót. Vì vậy rất mong toàn thể quý vị hãy dành tình thương mến thương cho cô dâu và chú rể cũng như gia đình chủ hôn hai họ mà vui lòng bỏ qua cho. Và lời chào xin được phép bắt đầu. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và để lưu lại những khoảnh khắc ngọt ngào trong buổi lễ ngày hôm nay thì xin trân trọng kính mời chú rể hãy nắm tay cô dâu để tiến về tháp ly để tiến hành nghi thức. Chú rể thưa tiếp chai thứ hai ạ. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, quý vị đang chứng kiến một cô dâu và chú rể đang tay trong tay với kề vai sớt đầy những giọt mật vào trong tháp ly vợ hiền giao thảo. Xin được mến chúc cho chú rút và xin mến chúc cho đôi tân lan và tân đàn góp tay để chúc mừng được không ạ? Về bên nhau, không tung bước đến mai sau, thủy chung. Hồng con chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ chống nhà, hy sinh cả quãng đời non trẻ, 9 tháng 10 ngày mang nặng đẻ đau, 3 năm bầu ẩm và ngày hôm nay được thấy con trẻ lớn khôn, thành gia lập thất, thì đó là mong ước lớn lao nhất của các đấng sinh thành. Và ngay giờ phút này đây là giờ phút thiêng liêng nhất để cho cô dâu và chú rể cùng dâng rượu lên song thân. Xin mời cô dâu và chú rể cùng dâng rượu lên đại diện chủ hôn họ nhà trai ạ. Này tràn đầy hạnh phúc, chúc mừng con chúc phúc mẹ cha cả. Ơn son nghĩa nặng như là biển xa. Một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chúc mừng họ nhà trai. Cho đến nay có thêm một nàng dâu thảo được không ạ? Chỉ mong chân con bằng giọt nặng mồ hôi, hôm nay xuất giá toàn phu, phần con là gái phải đi lấy chồng, nhân cha mẹ đáp đền sông ân. Xin mời ông bà nhận rượu. Và ngay giờ phút này đây, xin mời cô dâu hãy dành cho người một tràng pháo tay thật lớn thật nồng nhiệt. Bên trên một bước để cùng trao cho nhau một cái bắt tay nồng thắm ạ.
Dạ xin mời hai bà xui. Dạ, và mình cùng cười thật tươi để chụp lại tấm hình kỷ niệm ngày hôm nay nhá. Một trang hấp tay rồi hai bà xui cùng trở tay bàn tiền để tiếp đón những người khách thân yêu của mình nhé. Dạ, và cùng cười thật tươi để chụp lại tấm hình kỷ niệm trong ngày long trọng ngày hôm nay ạ. Và một hàng tràng hấp tay thật lớn lên ông nhiệt nữa để chúc mừng được không ạ? Để quý vị cùng hướng mắt về sân khấu để chứng kiến một khoảnh khắc thơ cùng hồng nhau, và xin mời chú rể hãy nắm tay cô dâu để tiến về khắp bến kem để cùng nhau tiến hành ghi nhớ các tấm tình yêu. Hôm nay họ đã chính thức nên quyền cầm sắc, và kể từ ngày hôm nay họ sẽ cùng nhau thiên ngọt sẽ bùi trong cuộc sống. Một trăm chung ông luôn. Ai tất nhiên một bóng hoa hướng dương thơm ngọt thương nhẹ nơi thanh lòng như xin mời toàn thể quý vị cùng hướng mắt về sân khấu để nghe MC kể một câu chuyện rất là dễ thương. Thì trước khi mà MC đứng tại vị trí này thì chú rể Nhật Trường có nhờ MC nói lại với cô dâu Trúc Phương rằng: Trúc Phương ơi, ngày xưa lúc mới quen em muốn hôn em một chút nhưng sao thẹn thùng, ngày nay nên vợ nên chồng cho anh hôn em một phút cho thỏa lòng ước mong có được không ạ? Quý vị. Dạ vâng, không biết là cô dâu có đồng ý cho chú rể hôn không ạ? Dạ, một lời trả lời rất là dễ thương của cô dâu đúng không ạ quý vị? Vậy thì bây giờ toàn thể quý vị hãy cùng với MC chơi một trò chơi nha. Đó là toàn thể quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt. Tiếng vỗ tay của quý vị dài đến đâu thì cô dâu và chú rể sẽ hôn nhau dài đến đó được không ạ? Dạ được không ạ? Dạ, xin mời cô dâu và chú rể hãy cùng xoay mặt vào nhau trong tư thế sẵn sàng. Cũng đã khép lại nghi thức trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay. Thì xin mời cô dâu và chú rể cùng trở về bàn tiệc để tiếp đón những vị khách thân yêu của mình nha. Nấu ăn đã tiếp đón đến toàn thể quý vị. Thì bên cạnh đó còn nhận được lời mời từ gia đình thì âm thanh ánh sáng hoang rô rất vui và rất vinh dự được về đây phục vụ cho toàn thể quý vị một chương trình giao lưu văn nghệ. Rất mong toàn thể quý vị hãy lựa chọn và đăng ký cho mình những bài hát thật hay để hai lời chúc đến cô dâu và chú rể được trăm năm hạnh phúc và không làm mất thời gian của toàn thể quý vị thêm nữa. Chương trình văn nghệ cho buổi lễ tân hôn của chú rể Nhân Trường và cô dâu Trúc Phương xin được phép bắt đầu. Một bài hát trong ngày vui long trọng ngày hôm nay. Một bài hát được mang tên gửi đến toàn thể quý vị. Một bài hát được mang tên Thề Non Hẹn Biển ạ. Xin mời quý vị cùng thưởng thức và dành một tràng pháo tay thật lớn để khích lệ tinh thần cho cô dâu và chú rể được không ạ? Tell me what
sông mà trong ngẩn ngơ làm ta thân thờ sao hững hờ như không nắng soi hàng mi mắt một ngày thơ hồn nhiên đắm say lòng không buông rời buông mấy lời vô duyên nghe bằng lòng theo em ta về thứ má thứ ba cho người lành thang tốt mang trò cao rước em về thương quá giờ sao hai đứa về chung trong giấc chung giờ mình có nhau bên ấy bên này chỉ về ba cây mai Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên chầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hay họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên dài lâu. Âu vui quá xá bà con ơi, nhà trai thì hẳn là hai chứ bên gái kém gì đâu. Bên lâu ta hát khúc xuân mà dày cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy à Tam, tôi tính à năm mà này là tôi cưới luôn cho thằng à sao. Anh à tính à chào rầu à tôi với anh đi mầm xuôi. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, ôi dâu giới dễ hiền là xuống lứa thiệt là vừa đôi ngang. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn trên nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan.
phúc ngày mai chuyên đường dài. Nếu thương thật lòng thì đâu ngại chi xứ xa, em thưa mẹ cha em theo anh về cho mình được nên duyên thành đôi. Trang trải miền quê lội mương cắm câu, đồng xa ruộng sâu ngại chi dài dầu. Con em hiền ngoan nơi trốn xa hoa, thank you.